Kính chào quý vị cùng các bạn đến với chương trình Khoa học và chúng ta. Chủ đề của ngày hôm nay, toán học Trung Quốc. Xin kính mời quý vị cùng các em học sinh, sinh viên theo dõi. Kính thưa quý vị, trước khi bắt đầu chương trình, cho tôi có một vài phút để nêu ra một vài lưu ý. Lưu ý thứ nhất là ngày hôm nay khi mà chúng ta nói đến Trung Quốc thì tôi nghĩ là không chỉ riêng người Việt Nam mà rất nhiều người trên thế giới đều nhìn Trung Quốc với một cặp mắt không có mấy thiện cảm. Cái lý do đó là gần đây chính phủ Trung Quốc cũng như là Đảng Cộng sản Trung Quốc họ có những cái chủ trương tôi có thể gọi là bá quyền hung hăng, thực dân mới. Tuy nhiên, thưa quý vị, chúng ta cũng nên phân biệt giữa dân tộc và chế độ. Chế độ Cộng sản Trung Quốc họ mới tồn tại khoảng 70 năm nay thôi. Trong khi đó, dân tộc Trung Quốc là một dân tộc đã có một cái nền văn hóa nó kéo dài đến 30-40 thế kỷ rồi. Cái lưu ý thứ hai tôi muốn đưa ra là những cái chi tiết, những tài liệu tôi tìm ở trên mạng Internet để trình bày về cái chủ đề này thì đến ngày hôm nay rất nhiều tài liệu đã bị mất mát hoặc là nó không có đúng với lại những cái gì mà quý vị sẽ tìm thấy. Thì cho nên nếu mà so sánh thì có thể có một sự chênh lệch giữa những tài liệu của tôi cũng như là tài liệu của quý vị. Xin quý vị vui lòng thông cảm. Và cái lưu ý thứ ba thì thưa quý vị, cái nền văn hóa tạm gọi nói chung cũng như là toán học nói riêng nó đã kéo dài 20 mấy thế kỷ. Thì khó cho tôi để chọn ra những cái thí dụ cụ thể và nó tạm gọi là nó mang cái tính cách là phù hợp với lại người Việt Nam. Thì tôi chỉ chọn những cái gì nó tương đối, nó phù hợp, nó dễ dàng, dễ hiểu cho tập thể các em sinh viên Việt Nam. Và suốt 25 thế kỷ thì tôi không thể nào tóm gọn trong một cái chương trình được. Thì lý do đó tôi sẽ chia làm 2 phần. Và tôi sẽ trình bày trong cái tiến trình thời gian, theo tiến trình thời gian. Hôm nay chúng ta sẽ bước vào phần 1. Thưa quý vị, khi mà chúng ta nói về toán học Trung Quốc thì tôi nghĩ chúng ta cũng cần nên tìm hiểu về sử của Trung Quốc. Thì quý vị thấy ở trên cái bảng đây, ở bên tay trái của quý vị, những chữ mà tô màu xanh dương, màu xanh đậm, mà chữ đậm thì là các triều đại. Thì cho đến ngày hôm nay chúng ta có 12 triều đại, từ nhà Hạ cho đến nhà Thanh. Thì những cái chữ mà tôi viết màu đen mà tôi không tô đậm đó là những cái giai đoạn chiến tranh giữa nhiều thời đại, giữa những cái triều đại. Chẳng hạn như ở đây chúng ta có Đông Chu, Hán Sở cũng như là Tam Quốc. Ở cái cột thứ hai là cái giai đoạn của những triều đại này. Thì chẳng hạn như nhà Hạ thì tôi viết là thế kỷ thứ 21 cho đến thế kỷ thứ 16 và sau đó tôi viết chữ là TCN. TCN viết tắt của chữ trước Trung Nguyên, trước Công Nguyên. Thì thưa quý vị, thay vì tôi viết là BC là tiếng Anh thì tôi viết bằng tiếng Việt Nam cho nó dễ hiểu. Thì còn cái cột thứ ba là các triều đại của Việt Nam tương ứng với các triều đại của Trung Quốc. Bây giờ chúng ta đi vào chủ đề chính. Thưa quý vị, khi mà chúng tôi nói đến toán học thì cái việc đầu tiên chúng ta đặt ra, câu hỏi đầu tiên đặt ra là người xưa, cái người Trung Quốc ngày xưa họ viết những con số như thế nào. Thì theo các nhà nghiên cứu thì những chữ số trong toán học đó đã có từ thời nhà Thương. Thì nhà Thương là cái phần đất mà tôi tô màu đỏ trên cái nền màu xanh là cái diện tích của Trung Quốc hiện thời. Thì nhà Thương đã có từ năm 1600 trước Công Nguyên, rất lâu rồi. Thì các nhà khảo cổ đã tìm thấy ở trong các bia mộ những cái dấu vết, những cái di chỉ về những con số trong toán học. Thì những cái di chỉ này thì bây giờ tôi nghĩ là có lẽ là nó đã bị mất rồi, không ai còn dùng nữa. Thì chúng ta đừng quên là 1600 năm trước Công Nguyên thì rất là lâu. Thời đó chúng ta chưa có giấy. Thì người ta thấy được những cái vết tích này ở trên những cái vỏ sò, ở trong những cái hang động cũng như ở trên đá. Thì sau đó đến thời nhà Hán là 206 trước Công Nguyên thì họ dùng những thanh tre để biểu diễn cho những con số. Thì ở đây chúng ta thấy ở cái hàng trên đó thì những cái thanh tre này có thể xếp theo chiều dọc hoặc chiều ngang. Họ có thể biểu diễn cùng một con số hoặc các hai cách biểu diễn. Thì ở đây tôi có một cái lưu ý như thế này. Chúng ta thấy từ 1 đến 9 nghĩa là chúng ta không có số 0. Và thứ hai nữa
thì chúng ta nhận thấy là nếu mà họ viết như vậy thì là họ dùng cái con số của họ trong cơ số 10. Thì đây là một cái bước tiến rất là quan trọng nếu mà so sánh với các nền toán học của Ả Rập, của Hy Lạp, của Ai Cập. Và ở dưới cái thời hiện đại, họ biểu diễn những con số của họ từ 1 đến 10 như là chúng ta đã thấy trên bảng đây. Thì dĩ nhiên tôi ngừng ở 1 tới 10, nhưng mà sau đó chúng ta có 100, 1.000, 1 triệu. Thưa quý vị, thì cái thời sau tạm gọi như sau khi trình bày về con số thì tôi bước vào cái tạm gọi như cái tiến trình thời gian bắt đầu của chúng ta. Tôi bắt đầu bằng cái thời Đông Chu. Tại sao tôi gọi là thời Đông Chu? Thời Chu thì quý vị theo dõi trên cái bảng hồi nãy, thời Chu nó kéo dài cũng là 400 năm. Nhưng mà sau đó nó xảy ra một cuộc chiến tranh tương tàn, nó kêu là thời Đông Chu Liệt Quốc. Đông Chu Liệt Quốc là một trận, là một tạm gọi như là một bãi chiến trường nó kéo dài gần 500 năm giữa 10 nước, khoảng chừng 10 nước đánh nhau tơi tả hết. Thì trong cái thời Đông Chu này, cho dù chiến tranh nó kéo dài, nhưng mà người ta cũng đã có những tiến bộ về toán học. Mà cái tiến bộ đầu tiên đã được ghi trong cái cuốn Chu Bài Toán Kinh. Thưa quý vị, cuốn Chu Bài Toán Kinh này nó có rất nhiều là bài tập về hình học, nhưng mà ở đây tôi chỉ xin giữ lại một cái bài. Tại vì cái bài này nó quen thuộc với học sinh, với sinh viên của người Việt Nam chúng ta. Thưa quý vị, thì quý vị tưởng tượng ở đây chúng ta có một hình chữ nhật. Nó có 12 ô, nó kết hợp từ 12 ô. Nó gồm có 4 hàng và 3 cột. Thì từ cái hình chữ nhật này tôi vẽ ra một tam giác vuông. Có 3 cạnh đó là X, Y và Z. Thì bây giờ quý vị tưởng tượng, bây giờ tôi quay những cái hình này. Tôi quay một góc. Sau đó tôi quay tiếp 2 lần nữa. Và cuối cùng chúng ta sẽ có một hình vuông. Hình vuông này tôi đặt tên nó là A, B, C, D. Thì cái hình vuông này nó được tạo bởi 4 hình tam giác vuông. Và ở giữa nó có một hình vuông màu cam. Thì quý vị để ý đến cái hình vuông màu cam thì có cái cạnh của nó đúng là bằng một cái ô hình vuông nhỏ. Và nếu mà chúng ta tính cái cạnh nó, chúng ta thấy thấy dễ dàng, nó là bằng y trừ dx. Thì bây giờ chúng ta đi vào chi tiết như thế này. Chúng ta hãy xét tam giác vuông ABM. Tam giác này nó vuông tại M. Ta đặt AB bằng Z, AM bằng Y và BM bằng X. Thì diện tích của tam giác vuông ABM thì ai cũng biết đó là đáy nhân với cao chia cho 2 thì bằng X nhân với Y chia cho 2. Và nếu mà chúng ta tính diện tích của hình vuông ABCD thì nó sẽ bằng diện tích của 4 hình tam giác vuông cộng lại và cộng với lại cái diện tích của cái ô vuông màu cam ở giữa. Thì chúng ta sẽ có diện tích của 4 hình tam giác vuông đó là 4 lần xy trên 2 cộng với diện tích của hình vuông nhỏ nó là y trừ x bình phương. Thì nếu mà chúng ta khai triển cái biểu thức này ra thì chúng ta sẽ có một cái biểu thức rất đơn giản, đó là z bình phương bằng x bình phương cộng với lại y bình phương. Thưa quý vị, nếu mà nói đến tam giác vuông mà nhìn cái biểu thức này thì tôi nghĩ là trong chúng ta ai cũng nhìn ra đây chính là định lý Pythagore do nhà toán học người Hy Lạp Pythagore đã tìm ra vào năm 580 trước công nguyên. Thưa quý vị, cái thời Chu thì cũng tương đối, gọi là cái thời gian nó cũng giống như vậy. Thì bây giờ chúng ta đặt câu hỏi là ai tìm ra trước? Ai tìm ra trước thì thực sự chúng ta không thể khẳng định được. Tuy nhiên có một điều chúng ta khẳng định, đó là Pythagore cũng như là những nhà toán học sống nhà thời Chu đó, họ đã tìm ra cái định lý Pythagore này, tạm gọi là định lý Pythagore này một cách độc lập. Là chúng ta cũng biết vào thời đó chúng ta không có internet, đi lại rất là khó khăn giữa Hy Lạp và Trung Quốc là 6-7 ngàn cây số. Bây giờ chúng ta đi bước sang một cái giai đoạn sau đó, đó là thời Hán và thời Tam Quốc. Thưa quý vị, thời Hán nó kéo dài tới, như trên bảng chúng ta thấy, nó kéo dài gần như là 400 năm. Và sau đó là thời Tam Quốc. Thời Tam Quốc là một thời chiến tranh. Thì cái thời Tam Quốc này thì tôi nghĩ là rất là nhiều người Việt Nam cũng đã biết sau khi đọc cái cuốn Tam Quốc Chí. Thì ở đây trên cái bản đồ này chúng ta sẽ nhìn ra cái diện tích tô màu xanh lá cây ở trên cao đó là phần đất của nước Tào hoặc là nước Ngụy, đúng không? Cái phần màu vàng là nhà Hán và cái phần màu hồng đó là nhà Đông Ngô. Thì quý vị thấy nhà Đông Ngô theo ở đây thì cái diện tích của Đông Ngô nó bao trùm một phần của diện tích của nước Việt Nam chúng ta ngày hôm nay. Thì thưa quý vị, ở trong thời nhà Hán cũng như là thời Tam Quốc Chí đã có
tác phẩm, tôi nghĩ là đây là một tác phẩm tuyệt vời, nó kêu là Cửu Chương Thuật Toán. Thì Cửu Chương Thuật Toán đây là cái nguyên bản của nó. Nếu mà quý vị hỏi tôi đây nghĩa là sao thì tôi có lẽ tôi giơ hai tay đầu hàng, tôi không hiểu, tôi không thể dịch được tất cả những chữ này. Nhưng mà Cửu Chương Thuật Toán, thưa quý vị, đó họ được viết ngay từ thế kỷ thứ 2 trước công nguyên và được viết từ nhiều tác giả vô danh cũng như hữu danh. Họ viết trong nhiều thế kỷ, nó kéo dài tôi nghĩ là đến thế kỷ thứ 11 tới 12, cũng có người còn tiếp tục viết cái Cửu Chương Thuật Toán. Thì Cửu Chương Thuật Toán thì ai nghe thì cũng biết là đây gồm có 9 chương. Thì 9 chương này nó gồm có 246 bài tập và họ trình bày rất là nhiều cái chủ đề khác nhau, như là về đo đạc, về canh nông, về kinh tế, thuế má, và họ giải những bài toán này bằng những phép toán mà chúng ta dùng của ngày hôm nay. Thì thưa quý vị, ở trên tay của tôi ở đây là cuốn Cửu Chương Thuật Toán, nhưng mà đây là cái cuốn mà người ta tóm tắt lại một số bài tập tiêu biểu. Cái cuốn này nó rất là mỏng, nó chỉ có 65 trang mà thôi. Tuy nhiên nếu mà quý vị muốn tham khảo thì đây là cái cuốn Cửu Chương Thuật Toán, nguyên bản của nó là tạm gọi như đầy đủ. Thì họ có bán ở trên mạng. Thì quý vị nếu nào quý vị muốn mua thì cái giá nó khoảng chừng $200. Tuy nhiên cái giá không phải là vấn đề. Quý vị muốn mua thì quý vị phải có lòng kiên nhẫn, tại vì cái cuốn này nó dày tới 1.200 trang. Thì thưa quý vị, ở trong cái cuốn Cửu Chương Thuật Toán này, người ta nhắc đến hai nhà toán học tiêu biểu mà tôi cũng xin được ghi lại ở đây. Đó, người thứ nhất là ông Lưu Huy, ông sống ở thế kỷ thứ 3. Thì một trong những cái phát minh, một trong những cái khám phá của ông, một trong những công trình của ông, thưa quý vị, đó là số âm. Tôi xin trình bày cái việc phát minh ra số âm của Lưu Huy trong cái bài toán, trong cái câu chuyện Lưu Huy đi chợ, nó cũng rất là vui như thế này. Một hôm Lưu Huy đi chợ thì ông mới đi mua 3 cái bịch gạo, giá của mỗi bịch là 1 đồng. Thì 3 bịch nó là 3 đồng. Lúc ông móc túi ra thì ông chỉ có 2 đồng thôi. Thì cái người bán hàng mới nói ông thì ông mang 3 bịch này về đi, nhưng mà ông thiếu tôi 1 đồng. Thì thưa quý vị, ông Lưu Huy ông về nhà, ông ấy bảo thiếu 1 đồng nghĩa làm sao? Ông ấy suy nghĩ, ngày xưa vào cái thời của Lưu Huy đó thì người ta tính toán bằng những thanh tre. Thì ông suy nghĩ là như vậy. Bây giờ đó ông ấy có 2 đồng, mà bây giờ ông mua 3 bịch gạo, người bán hàng đưa cho ông 2 bịch thì ông phải đưa cho người bán hàng 2 đồng. Bây giờ người bán hàng đưa thêm một bịch nữa là bịch thứ 3, ông phải đưa thêm một đồng nữa, nhưng mà 1 đồng này không có. Thì ông phải làm thế nào bây giờ? Ông gãi đầu gãi tai đi qua đi lại. Và sau cùng ông ấy nghiệm ra một điều, cái đồng đó là cái đồng thiếu, chứ không phải là cái đồng ông không có. Thì đối với chúng ta đó, cũng như mọi người đó, cái chuyện mà thiếu thì không cần phải đi học, người ta cũng biết rồi. Cái việc mà thiếu tiền thì là cái chuyện đi chợ thì phải nói rất là bình dân giáo dục, ai cũng biết. Nhưng mà đối với một nhà toán học như Lưu Huy thì ông không nghĩ như vậy. Tại vì hôm nay thiếu 1 đồng, ngày mai thiếu 2 đồng, rồi ngày mốt thì trả đi 10 đồng. Thì như thế nào, mình sẽ tính như thế nào? Thì tôi xin được phép trình bày cái suy nghĩ của Lưu Huy như thế này. Ông ta sẽ phân biệt, ông sẽ vẽ ra một cái biểu đồ. Ở bên tay trái của chúng ta là màu đỏ tượng trưng cho số âm, và bên tay phải số dương. Thì ông Lưu Huy đầu tiên ông thiếu 1 đồng. Chúng ta ghi ở đây là 1 đồng theo chiều âm. Thì giả sử ông ngày hôm sau đó ông đi chợ, ông lại thiếu cái người bán hàng là 3 đồng nữa. Thì chúng ta phải làm sao? Chúng ta phải lấy 1 trừ đi 3, hoặc đúng hơn là 1 cộng với lại trừ 3. Thì kỳ này là ông sẽ thiếu tới 4 đồng. Thì thưa quý vị, giả sử ngày hôm sau ông đi chợ thì vợ ông cho ông 8 đồng. Thì sau khi thanh toán hết cái tiền thì ông ta còn được 4 đồng. Thì cũng như ta lấy trừ 4 và chúng ta là cộng với 8. Thì ngày hôm sau nữa thì ông ta đi chợ, ông ta lại thiếu tiền. Mà kỳ này ông ta thiếu bạo, ông ta thiếu tới 10 đồng. Thì chúng ta biết được là ông ta chỉ còn có 6 đồng thôi, là cộng 4 trừ 10 bằng trừ 6, nghĩa là trong túi ông ta không có đồng nào hết mà còn thiếu 6 đồng. Thì đây là cái cách suy nghĩ của Lưu Huy. Mà thưa quý vị, trong phải là nhiều thập kỷ, các nhà toán học từ Ả Rập, từ Hy Lạp đến Ai Cập, những nhà toán học cổ đại không có ai nhìn nhận đây là một con số như là họ nghĩ là con số 1, số 2, số 3 là số dương, mà không công nhận cái số đây là một con số. Thì vào cái thời Lưu Huy thì chúng ta cũng phải xin nói thêm là họ biết được số âm nhưng họ biểu diễn con số như thế nào.
Thì ở đây á, tôi xin được nhắc lại là họ dùng những cái thanh tre từ 1 cho đến 9. Thì biểu diễn trả một con số chẳng như là ở đây 190.783 thì họ biểu diễn như thế này. Thì chúng ta cứ tưởng tượng là chúng ta viết như ngày hôm nay là chúng ta viết từ trái sang phải. Nhưng mà có một cái điều là chúng ta không có con số 0. Thì tôi tạm tôi gạch một cái đường chéo đỏ để chút xíu nữa chúng tôi sẽ trở lại cái chuyện này. Thì đối với Lưu Huy á, để biểu diễn con số âm thì ông ta sẽ làm như thế này. Ông ta sẽ gạch đỏ một cái số 3 sau cùng. Và cái dấu âm là dấu trừ á, chỉ được phát minh bởi nhà toán học Michael Stifel vào năm 1544. Thưa quý vị, Lưu Huy tạm gọi một cái công trình phải nói là tuyệt vời của ông ta là tính số pi. Thưa quý vị, số pi á, thì nó gắn liền với vòng tròn. Mà những cái đồ vật hình tròn á, là những cái đồ vật thân thuộc của chúng ta mà chúng ta dùng trong hàng ngày. Cái bát, cái đĩa, cái bánh xe, tất cả nó đều hình tròn hết. Và muốn tính diện tích cũng như là tính chu vi chúng ta phải cần đến số pi. Thì vào thời Lưu Huy, vào thời cổ đại thì người ta biết pi đó là khoảng chừng 3 cho đến 4. Nhưng mà chắc chắn nó không phải là 3 mà chắc chắn nó không phải là 4. Nó ở lơ lửng ở đâu đấy. Thì để mà tính đó, thì ông Lưu Huy đã có một cái ý tôi nghĩ rất là hay như thế này. Ông lấy một cái vòng tròn, chúng ta tạm lấy bán kính của nó là 1. Thì ông cho cái vòng tròn này nó nội tiếp và nó ngoại tiếp trong hai hình vuông. Hình vuông có nghĩa là một hình tứ giác đều. Mà một tứ giác đều hay là bất kỳ hình tạm gọi là đa giác mà đều thì chúng ta có thể lấy diện tích cũng như là chu vi một cách dễ dàng. Thì ở đây quý vị hãy nhìn cái hình chữ nhật màu vàng. Thì quý vị đồng ý với tôi á, là chu vi của hình chữ nhật này chắc chắn nó phải lớn hơn cái cung của cái vòng tròn và nó nội tiếp trong cái hình chữ nhật màu vàng. Thì với cái suy nghĩ đó thì Lưu Huy đã tính ra số pi là 2,8283. Sau đó ông mới tăng lên, thay vì là 4 cạnh thì ông tăng lên 5 cạnh. Thì chúng ta thấy là cái hình chữ nhật màu vàng bắt đầu nó co lại, nó nhỏ lại. Tuy nhiên nó vẫn lớn hơn cái cung, nó nằm trong nội tiếp trong cái hình chữ nhật này. Và ở đây lúc mà ngũ giác thì ông có tìm ra pi nó là 2,93. Chúng ta đã thấy nó thay đổi ra, bắt đầu nó tiến gần tới 3 rồi. Mà khi nó trở thành lục giác thì nó đúng bằng 3. Thì nó thất giác nghĩa là 7 cạnh nó là 3,03. Và 8 cạnh thì nó là 3,0614. Thì quý vị thấy ở 8 cạnh thì chúng ta đã thấy gần như là cái hình tròn nó bắt đầu nó bị ép lại bởi hai cái hình đa giác nằm ở ngoài, nội tiếp và ngoại tiếp. Thì quý vị thử tưởng tượng đến lúc mà n đó là số cạnh nó tới khoảng chừng 15 hay là 20 thì lúc đó chúng ta không còn nhận ra được cái vòng tròn nữa. Cái vòng tròn nó bị ép bởi hai cái hình đa giác ở ngoài và chúng ta không còn phân biệt được đấy. Thì công trình của Lưu Huy nó có một cái đặc biệt là ông ấy đi đến một cái đa giác 3072 cạnh. Và lúc đấy ông sẽ tìm ra được là pi bằng 3,1416 là độ chính xác tới gần như là 1/10.000. Và cái độ chính xác này người Tây Phương chỉ đạt được vào thế kỷ thứ 12 và do nhà toán học của Ý là Fibonacci. Thưa quý vị, sau thời Lưu Huy thì ở trong thời Hán thì họ có một tạm gọi như có một cái công trình đó là hệ phương trình. Ở đây tôi xin được bắt đầu bằng hệ phương trình hai ẩn. Thì tôi nghĩ là hệ phương trình này tất cả học sinh Việt Nam trung học cấp 2 rồi có thể giải được. Chúng ta giải bằng cách là chúng ta khử đi một phương trình hoặc là chúng ta khử đi một ẩn. Thì quý vị thấy cái hệ phương trình này nằm ở dưới cái phương trình màu đỏ. Từ cái phương trình màu đỏ chúng ta tính được y và sau đó chúng ta tính được x. Tại sao tôi đề cập đến hệ phương trình hai ẩn vào đây? Tại tôi muốn đi đến một cái trường hợp nó phức tạp hơn, đó là hệ phương trình n ẩn. Hệ phương trình n ẩn là hệ phương trình nó có n ẩn số và nó có n phương trình. Thì dĩ nhiên để giải được cái này thì chúng ta cũng đừng quên là có một cái ràng buộc cần thiết, đó là tất cả n phương trình nó phải độc lập tuyến tính với nhau. Thì cái đường chéo màu đỏ mà tôi gạch nó được kêu là đường chéo chính. Thì cái cách giải của phương trình n ẩn này cũng giống như phương trình hai ẩn thôi, nghĩa là họ bắt đầu họ loại tất cả những từng phương trình một để cuối cùng họ có được một cái hình như thế này. Cái phương pháp loại phương trình này nó kêu là phương pháp tam giác hóa. Và cuối cùng chúng ta có một cái phương trình màu đỏ. Thì từ cái phương trình màu đỏ chúng ta tính được xn, sau đó chúng ta tính ngược lên. Chúng ta tính được xn-1, xn-2, làm n lần như vậy thì nó sẽ tìm ra được n ẩn số. Thì cái phương pháp tam giác hóa này sau này nhà toán học Gauss
đã tìm ra, nhưng vào thế kỷ thứ 18, thế kỷ thứ 19, rất lâu sau người Trung Quốc. Bây giờ chúng tôi xin giới thiệu cùng quý vị một nhân vật thứ hai, một nhà toán học thứ hai, đó là ông Tổ Sung Chi. Ông Tổ Sung Chi, ông có một công trình đối với tôi là một công trình tuyệt vời, đó là phương pháp bất khả phân. Thưa quý vị, phương pháp bất khả phân nó liên quan đến một cái đĩa tròn bán kính là E. Thì chúng ta biết một cái đĩa mà bán kính là E thì chúng ta biết chu vi của nó sẽ là 2 pi E. Thì 2 pi E là muốn tính chu vi rất là dễ. Chúng ta lấy sợi dây, chúng ta ràng chung quanh cái đĩa này, rồi chúng ta cắt sợi dây, chúng ta trải trên đất thì chúng ta sẽ tính được chu vi của nó. Tuy nhiên nếu mà tính diện tích thì phức tạp hơn rất nhiều, bởi vì diện tích là chúng ta phải tính trong tạm gọi như là không gian hai chiều, và không gian hai chiều rất là phức tạp. Thì cái ông Tổ Sung Chi đã đề nghị ra cái phương pháp bất khả phân này để giải quyết cái vấn đề tính cái diện tích của cái đĩa. Thì phương pháp của ông như thế này: ông ta coi cái đĩa này nó là tập hợp hay là cái sự gom tụ của nhiều cái vòng tròn nhỏ đồng tâm, mà bây giờ tôi vẽ dưới nhiều màu để cho quý vị thấy. Bây giờ tôi mới cắt cái đĩa này ra, tôi trải ra, thì tôi sau đó thì chúng tôi mới cắt cái phần trải ra làm hai phần, và tôi thay đổi úp ngược lại và chúng tôi ghép lại. Thì quý vị thấy ở đây chúng ta có một hình chữ nhật, chiều rộng là R, mà chiều dài nó là L/2. Mà chúng ta đừng quên L chính là chu vi của cái đĩa. Thì quý vị đồng ý với tôi đó, thì cái diện tích của hình chữ nhật này thì chính là diện tích của hình tròn. Bởi từ nãy giờ tôi chỉ cắt cái đĩa ra, tôi trải nó ra, tôi sắp xếp rồi tôi ghép nó lại, chứ tôi không thêm hoặc tôi không bớt một cái gì cả. Thì nếu mà tôi tính diện tích của hình chữ nhật đó, thì nó là bằng R nhân với lại L/2. Chúng ta thấy L là bằng 2 pi R, thì chúng ta tính là được diện tích của hình chữ nhật cũng như diện tích của hình tròn, đó là pi R bình phương. Thưa quý vị, phương pháp bất khả phân này người Âu Châu họ đã tìm ra, đó là nhà toán học Cavalieri, họ tìm ra vào thế kỷ thứ 17. Cuối cùng, thưa quý vị, tôi xin trình bày với quý vị một cái phát minh của người Trung Quốc. Tôi nghĩ nó cũng giống hai phát minh trên, rất là tuyệt vời. Đó là định lý phần dư Trung Quốc. Thì cái định lý phần dư Trung Quốc này nó đến từ một cái câu chuyện, nó kêu là bài toán Hàn Tín điểm binh. Tôi không biết câu chuyện này thực hay hư như thế nào, nhưng mà ông Hàn Tín ông ấy sống vào cái thời Hán Sở tranh hùng, là khoảng như là 200 năm trước công nguyên. Thì Hàn Tín là một vị tướng mà ông ta cách điều binh của ông ta rất là đặc biệt. Ông ta quan niệm một cái đạo quân mà hùng mạnh không phải là một đạo quân đông, nhưng phải là một đạo quân có kỷ luật. Thì đối với ông ta đó, trong các cuộc thao dượt, như các cuộc diễn binh tập trận, thì ông muốn rằng cái quân số nó phải đầy đủ, không có thiếu, không có dư, không thêm không bớt một người nào hết. Nhưng mà làm sao ông có thể kiểm chứng, ông có thể biết được con số chính xác của những người lính đang đứng trước mặt ông ấy. Trước mặt ông không phải là 100-200 người, trước mặt ông có thể là hàng chục ngàn người, 20.000, 30.000, thậm chí cả 100.000. Làm sao ông tính được trong một thời gian ngắn? Thì ông đã tìm ra một cái bài toán. Tôi xin được trình bày như thế này. Tôi giả sử ông ấy có 23 người, tôi lấy số 23 một số ngẫu nhiên, là con số nhỏ cho chúng ta dễ hiểu. Đây là một con số chúng ta chưa biết nha, chúng ta nên đi tìm. Thì ông mới kêu 23 người lính này, mấy ông làm ơn xếp thành hàng 3. Thì nếu mà xếp thành hàng 3 thì chúng ta xếp được 7 hàng và chúng ta còn dư được 2 người. Rồi Hàn Tín mới nói tiếp là bây giờ mấy ông làm ơn xếp thành hàng 5 thì chúng ta được 4 hàng và chúng ta còn dư được 3 người. Sau đó xếp thành hàng 7 được 3 hàng và còn dư 2 người. Thì thưa quý vị, với 3 cái cặp số này thì chúng ta có một bài toán như thế này. Xếp thành hàng 3 dư 2, xếp thành hàng 5 dư 3 và xếp thành hàng 7 dư 2. Với 3 cặp số này thì ông tìm ra chính xác là 23. Tuy nhiên, nó có con số nó có những cái điều kiện ràng buộc. Thì cũng như là pi, chúng tôi sẽ có một cái chủ đề nói đặc biệt về phần dư Trung Quốc một cách chi tiết hơn. Xin mời quý vị cùng theo dõi trong những chương trình sắp tới. Tôi xin trở lại về cái định lý phần dư. Có nhiều người họ bảo đây là số 23 thì dễ quá. Không quý vị, cái định lý phần dư này có thể áp dụng cho một đám đông hàng chục ngàn, hàng trăm ngàn,
và thậm chí hàng triệu cũng được. Tuy nhiên có những điều kiện. Chúng ta sẽ trở lại trong những chương trình tới. Thưa quý vị, chương trình của chúng tôi đến đây là tạm ngưng. Thì trước khi ngưng, tôi xin gửi đến quý vị cứ như một món quà. Đây là một câu đố. Câu đố này nó nằm trong cái cuốn này, cái cuốn Cửu Chương Thuật Toán là bài thứ 9. Nó tên là bài toán xẻ gỗ. Thì tôi xin được đọc cho một khối gỗ tiết diện tròn. Nếu chúng ta cưa sâu khoảng 1 cun thì chiều dài cưa phải là 1 chi. Thì cụ thể là như thế này quý vị. Đây là cái khối gỗ, cái tiết diện đó, khối gỗ màu vàng ha. Thì 1 cun đó là cái chiều sâu tính từ rìa nó vào, và 1 chi là cái chiều dài của đường cắt. Câu hỏi đặt ra là quý vị tính giùm tôi cái đường kính khối gỗ theo chi và theo cun. Biết rằng 1 chi thì đã bằng 10 cun. Kính thưa quý vị, phần 1 của chương trình với chủ đề toán học Trung Quốc đến đây là chấm dứt. Xin cảm ơn quý vị đã bỏ thời giờ theo dõi. Xin quý vị tiếp tục ủng hộ chương trình bằng cách nhấn vào nút đăng ký. Còn bây giờ chúng tôi xin kính gửi đến quý vị lời chào tạm biệt.